4 vai diễn ăn khách của Đàm Tùng Vận, từ ngọt ngào, ấm áp đến mạnh mẽ nơi công sở, một bài học cuộc sống chân thực và tinh tế. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận lột tả những khả năng đa dạng của cuộc sống hiện đại, từ câu chuyện ấm áp, nhà là nơi có gia đình, trong sao Go Ahead sao, đến sự khắc họa sắc sảo và sâu sắc về các quy tắc nơi làm việc trong sao Please Call Me Director sao, và sự nở rộ của cả hai yếu tố trưởng thành, tình yêu và sự nghiệp trong sao The Road Home sao. Cô biến mỗi nhân vật thành một tấm gương phản chiếu lòng dũng cảm và trí tuệ của chúng ta khi vượt qua khó khăn. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận là sự kết hợp hoàn hảo giữa ngọt ngào, quyến rũ và mạnh mẽ nơi công sở, như một viên ngọc sáng. Cô dễ dàng xử lý cả những bộ phim gia đình ấm áp lẫn những câu chuyện theo đuổi ước mơ về thành công nơi công sở, thu hút khán giả và khiến những vai diễn này dường như được may đo cho riêng mình. Trong sao Go Ahead sao, nhân vật Lý Kiến Kiến của cô vừa tinh nghịch vừa nhạy cảm. Khi hai anh em ruột cùng chung sống, cốt truyện tránh được những xung đột phức tạp, sáo rỗng, thay vào đó tạo nên một bầu không khí ấm áp và hàn gắn. Nhưng ý nghĩa sâu xa đằng sau câu chuyện này phức tạp hơn nhiều so với cuộc sống thường nhật nhẹ nhàng được miêu tả trong phim. Cấu trúc gia đình hiện đại đang trải qua những thay đổi to lớn, với việc anh chị em ruột mang họ khác nhau và gia đình lai ngày càng phổ biến. Diễn xuất sống động của Đàm Tùng Vận cho phép khán giả khám phá ra rằng mối quan hệ thực sự không phải là huyết thống, mà là sự thấu hiểu và bảo vệ lẫn nhau. Ai mà chưa từng bị ấn tượng bởi câu nói, nhà là nơi có gia đình, của Lý Kiến Kiến. Nhân vật này được cho là đỉnh cao của những bộ phim tình cảm ngọt ngào, ấm áp và khó quên. Phải nói rằng câu chuyện gia đình độc đáo này đã chạm đến một điểm yếu trong trái tim khán giả một cách hoàn hảo. Trong Xin Gọi Tôi Là Giám Đốc, Đàm Tùng Vận hóa thân, khoác lên mình bộ giáp chiến đấu của một tầng lớp thượng lưu nơi công sở. Nhân vật Ninh Mông gần như là một đại diện đầy cảm xúc của nhân viên văn phòng. Cô đã làm tan chảy một ông chủ xảo quyệt và qua mặt một đồng nghiệp mưu mô một cuốn sách giáo khoa thực sự về chống áp bức. Giữa biển phim truyền hình, giám đốc điều hành phải lòng tôi, cô đã thành công trong việc tạo nên sự đột phá với tính cách đối đầu của mình. Hành động của Ninh Mông cho thấy nơi làm việc không phải là nơi cúi đầu chấp nhận số phận, mà là nơi cần trí tuệ và lòng dũng cảm để tự mình tìm ra con đường riêng. Ninh Mông không chỉ là hiện thân của điều này mà còn phá vỡ hoàn toàn định kiến cũ về nữ thư khí dịu dàng. Đặc biệt, màn nói chuyện của cô với Lâm Canh Tân tựa như một màn hài độc thoại đỉnh cao, không chỉ hài hước mà còn cho thấy khả năng bình đẳng giới ở nơi làm việc. Ai bảo phim tâm lý công sở chỉ có thể là một bức tranh hiện thực đầy nhục nhã. Câu chuyện của Ninh Mông đã khơi dậy niềm đam mê và tiếp thêm sức mạnh cho khán giả. Đường về nhà mang hơi hướng nghệ thuật hơn, câu chuyện về Quý Hiểu và Lục Ngạn Thần tiếp nối mô típ quen thuộc, mối tình đầu thời sinh viên và cuộc hội ngộ tuổi trưởng thành bằng một góc nhìn mới mẻ. Vai diễn Quý Hiểu của Đàm Tùng Vận khắc họa sự biến đổi cảm xúc của nhân vật theo thời gian, từ ngây thơ đến trưởng thành và quyết đoán, mỗi ánh nhìn đều truyền tải những cảm xúc thầm kín. Mối quan hệ giữa Quý Hiểu và Lục Ngạn Thần như một dòng chảy ngầm của sự trưởng thành. 10 năm sau, họ học hỏi và hỗ trợ lẫn nhau, cùng nhau chạm đến bến bờ ước mơ. Sự kết hợp hai yếu tố, tình yêu cộng sự nghiệp này không chỉ mang đến cảm giác hồi hộp cho người xem mà còn mang đến những điều chữa lành đáng ngạc nhiên. Xét cho cùng, ai trong chúng ta cũng đều khao khát có một người cùng nhau vượt qua giông bão, phải không? Diễn xuất tinh tế của Đàm Tùng Vận đã thổi hồn vào câu chuyện tình yêu bình dị này một hơi thở ấm áp chân thành, khiến người xem tin rằng dù cuộc sống có khó khăn đến đâu thì vẫn luôn có ánh sáng. Nếu có một bộ phim nào khắc họa hình ảnh những người phụ nữ lao động kiên cường và đáng ngưỡng mộ, thì đó chính là Sao Hướng Về Gió sao. Những trải nghiệm của phi công Trình Hiểu khiến người ta tự hỏi phải vượt qua bao nhiêu thử thách để theo đuổi ước mơ một cách dũng cảm đến vậy. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận không hề phóng đại, mà ngược lại khắc họa sự trưởng thành của Trình Hiểu một cách rất chân thực. Ngành công nghiệp giải trí còn thiếu những miêu tả chi tiết về nghề nghiệp của phụ nữ, và bộ phim này chắc chắn đang nỗ lực lấp đầy khoảng trống đó. Từ việc vượt qua định kiến đến học cách hợp tác, rồi thử thách bản thân, Trình Hiểu không chỉ thể hiện sự kiên cường mà còn không ngừng tiến bộ trong bối cảnh thực tế của con người. Sự hợp tác của cô với Cố Nam Đình giống như hai người đồng chí đang cùng nhau phấn đấu cho ước mơ, chứ không chỉ đơn thuần là một người dựa dẫm vào người kia. Câu chuyện này cho phép khán giả thấy được sự ấm áp chuyên nghiệp giữa những cuộc đối thoại hài hước, cũng như sự độc lập và những khó khăn của người phụ nữ hiện đại. Nhân vật của Đàm Tùng Vận và kỹ năng diễn xuất của cô cho chúng ta thấy rằng dù là mối quan hệ gia đình hay những khó khăn nơi công sở, đây không chỉ là câu chuyện của những người bình thường mà còn là sự phản ánh cuộc sống của chính chúng ta. Cô ấy có thể chữa lành vết thương lòng bằng sự ấm áp, đồng thời dẫn dắt bạn đối mặt với những quy tắc nơi công sở, diễn giải những khó khăn và hy vọng của cuộc sống hiện đại từ những chi tiết nhỏ nhất. Mặc dù những trải nghiệm trong phim là hư cấu, nhưng khi được phản ánh trong cuộc sống thực, mỗi cảnh quay đều có cảm giác chân thực. Vậy, quay trở lại câu hỏi, liệu Đàm Tùng Vận có thực sự chỉ là một diễn viên,
Chẳng phải mỗi nhân vật cô ấy thể hiện đều tự hỏi liệu tất cả những áp lực đang kìm hãm chúng ta có thể được giải quyết như cô ấy hay không? Liệu những trở ngại trên con đường của chúng ta có thể trở thành bước đệm cho tương lai thông qua trí tuệ và sự nỗ lực không? Cô ấy cho chúng ta biết bao nhiêu khả năng như vậy, chẳng phải bạn cũng nên hành động để cuộc sống của mình trở nên tươi sáng hơn sao? Phong cách thời trang của Đàm Tùng Vận, cô ấy giản dị, cổ điển và cá tính, mỗi bộ trang phục là một bức thư tình gửi đến cuộc sống. Phong cách của Đàm Tùng Vận giống như một bức thư tình gửi đến cuộc sống, đôi khi giản dị như một cô gái nhà bên, đôi khi lại cá tính và táo bạo như một nhà thám hiểm đường phố. Cô ấy tự do phiêu lưu giữa muôn vàn phong cách, kể những câu chuyện đời thường qua từng bộ trang phục, biến thời trang thành sự phản chiếu chân thực nhất những cảm xúc bên trong. Triết lý ăn mặc độc đáo này chính là sự tôn vinh sống động nhất dành cho cuộc sống. Thời trang đôi khi giống như một quang phổ rộng lớn, nơi mỗi người tự do lang thang, tìm kiếm sắc màu riêng của mình, và khi nói đến Đàm Tùng Vận, cô ấy đã biến quang phổ này thành sân chơi của riêng mình. Cô ấy không bao giờ giới hạn bản thân trong một phong cách duy nhất, mà luôn dùng mỗi bộ trang phục để thể hiện một cách tinh tế cảm xúc và thái độ sống của mình, như những bức thư tình khác nhau được viết cho mỗi ngày. Có lần, tôi thấy cô ấy cuộn tròn trên ghế ô tô, ôm một con thú nhồi bông lớn. Bộ đồ thể thao màu đen khiến cô ấy trông thư thái và thoải mái. Chiếc vòng tay hạt cườm màu xanh lá cây trên cổ tay càng làm tăng thêm nét dịu dàng cho vẻ ngoài giản dị của cô ấy. Cảnh vật bên ngoài cửa sổ xe lướt qua vùn vụt, nhưng cô ấy dường như đang trôi dạt trong thế giới riêng của mình. Toàn bộ khung cảnh trông thật sống động và vô tư lự. Nhìn kỹ, dưới ánh sáng phản chiếu từ cửa sổ xe, cách cô ấy cầm búp bê toát lên vẻ ấm áp của một cô gái bình thường. Bộ trang phục tưởng chừng như giản dị này thực ra lại mang một chút đời thực. Có lẽ cô ấy là kiểu con gái mà chúng ta có thể bất ngờ liếc nhìn ở ga tàu hay góc phố. Sự giản dị ấy không chỉ là bản chất của cô ấy. Trùng hợp thay, cũng tối hôm đó, Đàm Tùng Vận thay một chiếc áo ba lỗ đen kết hợp với quần ống rộng, khoác hờ chiếc áo khoác trắng quanh eo, phong cách nhiều lớp thật quyến rũ. Trên cao là thành phố về đêm và con đường che dưới chân. Cô ấy xách một chiếc túi đen, ánh mắt lạnh lùng và xa xăm, như thể vừa bước ra từ một chuyến phiêu lưu. Lúc này, cô ấy thật phong cách, có chút bảnh bao, nhưng không hề cố tình phô trương. Bạn có thể cảm nhận được rằng cô ấy đã thực sự làm chủ được phong cách thời trang độc đáo của riêng mình. Trong ánh sáng và bóng tối của màn đêm, chẳng phải cô ấy giống như một hình bóng sao? Một nét phóng khoáng hoàn hảo ẩn sâu trong bộ trang phục. Ban ngày, cô ấy lại lột xác, tắm mình trong ánh nắng. Cô diện chiếc váy suông chấm bi xanh trắng kết hợp với áo cardigan len trắng, khoác hờ chiếc túi tốt, in họa tiết xanh trắng trên vai, toát lên vẻ giản dị mà tươi mới. Đeo kính râm và che mắt khỏi ánh nắng lốm đốm, cô trông như một cô gái ngọt ngào cổ điển bước ra từ phim ảnh xưa, nhưng lại không hề bị gò bó bởi sự cứng nhắc của phong cách cổ điển truyền thống. Sự ngọt ngào và cá tính hòa quyện tinh tế trong cô. Thành thật mà nói, trong vài giây tôi cảm thấy đường phố đã trở thành sàn diễn của cô. Bạn sẽ không tin đâu, nhưng mỗi bước chân của cô dường như đều hoàn toàn đồng điệu với những xu hướng thời trang mới nhất. Thực tế, phong cách của Đàm Tùng Vận không bao giờ hời hợt. Phong cách của cô luôn phản ánh sự theo đuổi chân thành và thái độ sống độc đáo. Khi thư thái, cô như cô gái nhà bên vẫn chưa ăn chưa xong. Khi cô lạnh lùng và cá tính, cô có thể hóa thân thành một người qua đường bí ẩn trên phố. Cô ấy đã thử mọi phong cách có thể, nhưng chưa bao giờ để bản thân bị ràng buộc bởi chúng. Mỗi bộ trang phục cô ấy mặc dường như đều phản ánh cuộc sống thường nhật đa dạng của cô ấy. Hãy nhìn cô ấy thoải mái và vui vẻ, không xa cách, nhưng luôn có một sức hút độc đáo. Nhiều người có thể nghĩ rằng phong cách đa dạng như vậy là quá khác biệt, là sự đánh mất bản thân. Tôi lại nghĩ hoàn toàn ngược lại, mỗi chi tiết, mỗi chuyển động trong trang phục của cô ấy đều kể câu chuyện về cuộc sống thực của cô ấy. Đối với cô ấy, thời trang đơn giản là một sự viết lại cuộc sống, giống như sáng tác một bài thơ dài, từ giản dị đến cổ điển, từ sành điệu đến ngọt ngào, liên tục phản ánh những khả năng vô hạn của cô ấy. Phong cách tự nhiên này thực sự khiến người ta phải thốt lên, đừng nhắc đến nữa, cô ấy thật phong cách. Đây có lẽ là khía cạnh quyến rũ nhất của thời trang, nó không chỉ đơn thuần là quần áo, mà thường là sự phản chiếu bên ngoài những niềm vui, những khó khăn và những khoảnh khắc hạnh phúc nhỏ bé bên trong chúng ta. Có lẽ đây là lý do tại sao phong cách của Đàm Tùng Vận lại chân thực đến vậy. Mỗi nỗ lực của cô ấy là một bức thư tình gửi đến cuộc sống. Bỗng nhiên, bạn hiểu ra, cuối cùng, ăn mặc và thiết kế, tô điểm thêm sắc màu cho cuộc sống, chính là sự trân trọng cao nhất dành cho những ngày tháng. Dù ở bất kỳ thời điểm nào, cô ấy luôn vượt qua mọi giới hạn phong cách của riêng mình, khiến mỗi lần thử đều trở nên sống động và quyến rũ. Không chỉ là thời trang, mà còn là việc cho chúng ta thấy cuộc sống phong phú như thế nào và dạy chúng ta cách sống chân thực hơn. Nghĩ lại, chẳng phải chính điều đó đã khiến cô ấy trở nên quyến rũ đến vậy sao?